Cuồng chân ở Nhật. Hiện tại mình đang ở trong một cửa hàng cho thuê kimono để chọn một bộ kimono thiệt là xinh xẻo. Còn mà mặc kimono đi đâu làm gì thì cùng xem tiếp ha. Bạn nào sống ở Nhật thì chắc cũng từng một lần nghe qua cái tên Ginzan Onsen. Đây là một thị trấn suối nước nóng rất nổi tiếng ở tỉnh Yamagata. Cái hôm mà mình đến đây thì Ginzan Onsen đang vào mùa thu. Trời mát mẻ trong lành nhưng mà không có tuyết rơi. Tại vì nơi này nổi tiếng với những bức ảnh được phủ đầy bởi tuyết trắng mà. Cho bạn nào chưa biết thì đây là một thị trấn suối nước nóng có lịch sử lâu đời và cũng được xem là thiên đường du lịch bậc nhất của tỉnh Yamagata. Vào những năm 1600 đến năm 1800, thị trấn thu hút nhiều người dân khắp nước Nhật đến đây với công việc khai thác mỏ bạc. Tức là hồi xưa ở đây có mỏ bạc thật đó mọi người. Đó cũng chính là nguồn gốc của cái tên Ginzan Onsen, dịch ra tiếng Việt là suối nước nóng mỏ bạc. Trước khi đến đây thì mình chỉ được xem qua những bức hình ở phía bên ngoài của Ginzan Onsen thôi. Nhưng ngày hôm đó mình đã được đi sâu vào tận bên trong và cuối cùng phát hiện ra là thị trấn này không chỉ có những dãy nhà trọ cổ xưa mà còn có thiên nhiên rất là đẹp và hùng vĩ. Ráng đi theo mình một đoạn tí xíu nữa thôi, đảm bảo là mọi người không có thất vọng đâu. Lúc đi qua đoạn này nè, vì sợ trơn trượt dễ té ngã cho nên chị hướng dẫn viên người Nhật đã chủ động nắm lấy tay mình dắt mình đi qua. Ui dễ thương cực kỳ luôn. Và đây ta-da, trước mặt mọi người là thác Shirogane với độ cao 20m và dòng thác nước đổ vô cùng mạnh mẽ. Đứng ở ngoài mọi người mới cảm nhận được là nó đập xuống mạnh như thế nào. Nên khi đứng trước dòng thác này mình có cảm giác rất là sảng khoái và phấn khích luôn á. Đứng từ đây nè mọi người có thể nhìn thấy những căn nhà cổ. Mình sẽ ở trong những căn nhà này để mà tắm onsen. Nước onsen ở đây là hoàn toàn thiên nhiên, tắm rất là thích luôn. Bây giờ trời đang mưa lất phất nhưng mà cảnh vẫn rất là đẹp. Đây mọi người thấy phía sau mình không? Với một điều nữa là khi mà đến đây á, mọi người nhớ thuê kimono như thế này nè, giống mình nè để mà mặc đi chụp hình với lại là đi vòng vòng ở trong này. Rất là hợp với phong cảnh của Ginzan Onsen luôn. Mình thuê bộ kimono này 1 tiếng là 2 sen. Cũng không đắt lắm, nhưng mà 1 tiếng cho qua nhanh lắm nha mọi người. Mới đây mà giờ mình phải ra để mà trả bộ đồ rồi nè. Đó, luyến tiếc quá đi, không muốn rời nơi này. Ở đây á, mọi người có chỗ để mà mình ngâm chân. Cái này là free, là miễn phí, ai ngâm cũng được. Nước ở đây á, do là thiên nhiên nên là nó có một cái mùi rất là đặc trưng luôn. Hôm nay mình sẽ ăn trưa ở một quán có tên là Suisha Kisoba. Đây là một quán mì rất nổi tiếng, được lên cả tivi của Nhật, của Hàn. Từ lúc lên kế hoạch đi Yamagata là mình đã cho quán ăn này vào địa điểm những nơi nhất định phải đến cho bằng được. Ở đây có địa chỉ và số điện thoại của quán mì. Bạn nào muốn đến đây ăn thì có thể tra đường và gọi điện thoại đặt chỗ trước, tại vì ở đây khá là đông khách.
Món mì Torichiyuka ngày hôm đó mình gọi được review trên mạng là ngon nhất ở quán mì này. Khi ăn mì ở Nhật mình phát ra âm thanh rột rột rột, chứng tỏ là mình đang ăn rất ngon á mọi người. Phải công nhận là sợi mì ở đây siêu ngon luôn. Nhìn qua thì thấy bình thường nhưng mà ăn vào nó khác hẳn với tất cả những sợi mì trước giờ mình từng ăn. Nó là mì tươi, được làm theo công thức gia truyền. Thịt gà thì dai, mềm, còn nước súp thì thanh ngọt đậm đà. Mình thật sự rất là muốn được ăn lại một lần nữa luôn á. Bụng no rồi thì mình tiếp tục lên đường đến với Zao Roadway. Đây cũng là một địa điểm nổi tiếng thu hút nhiều khách du lịch ở tỉnh Yamagata. Ở đây là mình chỉ mới đi được một nửa chặng đường thôi, tại vì cáp treo ở đây chia ra thành 2 chặng. Điểm dừng chân đầu tiên sẽ có một nơi thoáng đãng như thế này để tụi mình nằm nghỉ mệt, hóng gió, nhìn trời, nhìn mây, nói chung là ngắm cảnh đó mọi người. Ôi, chỉ mới nửa đường thôi mà mình lạnh cống hết cả tay rồi. Không biết là lên trên đến đỉnh thì như thế nào, trên đó chỉ có 2 độ thôi à. Ở chỗ này đặc biệt ở một cái là ở một nửa phần dưới này, chắc là từ chỗ này trở xuống á, thì mình sẽ nhìn thấy được mùa thu ha. Nhưng mà đi cáp treo lên đến trên đến đỉnh rồi á thì sẽ là hôm qua là tuyết rơi trắng xóa luôn. Mình có thể thấy được cả mùa thu và mùa đông ở cùng một nơi. Đây bây giờ mình đang ở phần ở giữa của Zao Roadway này. Ôi tay mình bây giờ bắt đầu mất cảm giác rồi. Thích quá. Chuẩn bị lên đến trên kia nha. Đây. Ngồi trên chiếc cáp treo này mình giống như là đang đi du ngoạn ngắm cảnh vậy đó, chứ không đơn thuần chỉ là đi cáp treo. Tại vì mình có thể ngắm được cảnh ở phía bên ngoài rất gần và chân thật luôn. Lâu lắm rồi mình mới được thấy tuyết á. Thích quá. Ôi lên tới đây á, mặt mình đỏ hết cả lên vì lạnh á. Ở đây còn có một tượng Phật đã từ 240 năm trước. Đứng ở đây mình có thể nhìn thấy mây trôi rất là rõ luôn nè. Ở đây là độ cao 1.800 m thì phải. Ở đây vào mùa đông thì sẽ bị vùi lấp bởi những lớp tuyết dày. Đây một bức hình mà mình không thể nhận ra nơi này khi mà vào mùa đông luôn. Khách sạn ngày hôm đó mình chọn ở lại cũng là Zao luôn, tên là Zao Onsen. Thì đây là view từ phòng mình, vì quá đẹp cho nên là phải quay ngay cho mọi người xem. Ở đây ngoài được ngắm cảnh và tắm onsen của Zao, mình còn được ăn bữa ăn đậm chất truyền thống Nhật Bản mà nguyên liệu là từ chính những món đặc sản địa phương của vùng này. Sáng hôm sau mình đã lên đường đến với vườn trái cây. Ở đây tụi mình có thể hái và ăn tại chỗ luôn. Cái này nhiều nho nè. Hiện
tại thì mình đang ở trong vườn nho thuộc tỉnh Yamagata. Mùa này thì đang là mùa nho với lại mùa đào với táo nữa. Đó, bây giờ mình sẽ đi hái nho tại vườn rồi ăn tại vườn luôn. Chắc là cắt chùm này đi ha. Đó. Bây giờ mình sẽ ăn thử nha. Lấy một trái. Nho này có hộp nha. Nó giống như là siro rượu nho á mọi người, nó ngọt. Nó rất là đậm vị nho, không có chua nha. Cái nho này ngọt. Ăn thử vài trái cho biết thôi. Giờ thu hoạch nho xíu rồi mình sẽ mang về Tokyo mình ăn. Ôi, mình bị lạc lối ở trong vườn nho luôn á mọi người. Cứ đi lanh quanh hái nho, ăn nho xong rồi chụp hình. Mà vườn nho này chụp hình siêu đẹp luôn. Trời ơi, tấm nào mình chụp lên mình cũng ôi đẹp quá, đẹp quá. Tự khen mình. Đó, bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho mọi người cách ăn nho của người Nhật nha. Hồi nãy mình ăn nho mình nhả hộp, mình ăn kiểu đó là kiểu Việt Nam. Đó, Việt Nam mình ăn. Xong lúc nãy mình thấy một bác người Nhật cũng đi vườn nho này, bác ấy ăn theo kiểu khác mình. Mình hỏi là người Nhật ăn kiểu như vậy hả? Xong bác kêu là đúng rồi, ăn kiểu như vậy đó nó mới đúng. Quả nho ha. Không, mình đưa vào miệng nha. Trời, mình chuẩn bị đó. Mình chỉ cắn cho nó ra cái nước thôi. Mình chỉ cắn cho nó ra cái nước, xong mình nút nước, xong rồi còn phần vỏ, phần thịt, phần hạt rồi mình nhả ra hết. Đó là cách ăn nho của người Nhật đó mọi người. Mình cũng không biết tại sao như vậy nữa. Mình kêu là ủa, ở Việt Nam người ta ăn cả hết tất cả, chỉ nhả hột thôi, nhả cái hạt ra thôi. Còn bên Nhật nha, bác kêu là chỉ cắn vào khoảng tầm 4 giây, 5 giây thôi là nhả ra. 1, 2, 3, 4. Đó. Người Nhật ăn nho vậy á. Vườn nho ở đây rất là thanh bình, trong lành, mát mẻ. Nói chung là về mấy vùng quê này á, đi đâu mình cũng thấy rất là thanh bình. Ở đâu mình cũng khen là ôi ở đây yên bình quá, ở đây êm ả quá. Nhưng mà thật sự là như vậy, tại vì mình đã quá quen với nhịp sống ở Tokyo rồi. Cho nên là khi mà về những vùng như thế này, rồi đi thăm vườn như thế này á, mình thấy giống như là một phần con người khác của mình được sống dậy. Không có tất bật, không có hối hả mỗi ngày ở chỗ làm thêm hay là ở trường nữa, mà chỉ kiểu là rất là điềm tĩnh, tận hưởng cuộc sống. Nên là mình rất hy vọng là mọi người cũng sẽ cố gắng dành ra thời gian để đi những vùng như thế này của Nhật Bản. Thì mình sẽ thấy là nước Nhật có rất là nhiều những mặt khác và những điều mà mình chưa biết, mình chưa khám phá được hết á. Mình phải tận dụng cơ hội chứ, đúng không mọi người? Tại vì cơ hội ở Nhật của mình cũng đâu, mình cũng không biết là đến khi nào á. Đó nên là mình phải trải nghiệm đi mọi người ơi. Thích quá. Ở đây á mọi người là Mujin Hanbaichiu, tức là không có người bán, mọi người sẽ tự lấy thứ mình thích. Đó, xong rồi cho tiền vào đây. Nó đúng kiểu là vùng quê Nhật Bản, chứ ở Tokyo là không có chuyện này đâu ha. Ở đây là mọi người mua cái gì đó, ở đây người ta có ghi sẵn giá tiền nè, xong mình mua xong mình bỏ tiền vào đây. Đó. Sau khi rời khỏi nông trại thì bây giờ mình sẽ ra quán cà phê nho nhỏ của nông trại này luôn. Wow, mọi người ơi, mình order cả hai loại luôn để xem là cái nào ngon, nhưng mà mình không ngờ là nó hoành tráng lệ tới mức này luôn á. Thì đến đây thì mọi người nhất định là phải gọi cái này để ăn nha. Nhìn thôi là mình đã thấy nó rất là đặc biệt rồi. Muỗng ở đây cũng là muỗng gỗ nè mọi người, thân thiện với môi trường. Nho này là nho hảo hạng đó mọi người. Một chùm nho này là hơn 500.000. Sướng quá. Sướng không nói nên lời. Ngon quá. Kem ở phía dưới nó không hề ngọt nha, mà nó béo mà nó thơm. Đỉnh. Cái này thật sự rất là đỉnh luôn á. Tiếp theo mình sẽ ăn
ly táo này được kết hợp mix cư sự rất là nhiều các loại táo vào đây. Anywhere you go, give it on. Anywhere you say,